nào. My name is Ajay Gandotra and I lead the merchant sales and acquiring team here at Vietnam for Visa. Tên tôi là Ajay Gandotra và tôi chức vụ là giám đốc cấp cao bộ phận phát triển kinh doanh của thanh toán thẻ Visa Việt Nam. And here with me I have Mr. Khang to help me with the Vietnamese version. Và tên tôi là Khang Nguyễn, là người phiên dịch cho ông Ajay ngày hôm nay cho công ty Visa. Online space, but it has moved to now a Grab, which is where you book online, but actual transaction happen face to face. You take a taxi and you go. So all these boundaries are blurring. Và các bạn thấy là trên thế giới cái xu hướng thanh toán gần đây trong những năm đây nó có một sự phát triển rất là mạnh mẽ và cái biên giới nó bị xóa nhòa đi giữa việc online và offline. Chúng tôi có thể lấy một cái ví dụ cụ thể như là Amazon, thì cách đây nhiều năm họ chỉ là một nền tảng online mà thôi, còn bây giờ với những dịch vụ mà thực thể của họ rồi thì chúng ta có thể thấy là họ đặt hàng online nhưng mà giao hàng thì cũng có thể là face to face, có thể là trực tiếp gặp mặt nhau, có thể lấy được. This is where we come in as Visa and we help small and micro businesses to come online because COVID-19 has made it sure that only offline model would probably not work. So, that's where we come in. What is it that we bring on the table? We bring in efficiencies of operations, we bring in more convenience for their customers, we bring in security, and all this obviously helps the SMEs to get more customers, and last but not the least, the transactions it also helps them save on thefts and errors that they could otherwise do without the digital payments. Và chúng tôi đã làm gì với vai trò là một đối tác của Visa thì đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ hoặc siêu nhỏ thì chúng tôi đang giúp cho họ trong quá trình chuyển đổi trên nền online tốt hơn. Ví dụ như là chúng ta thấy những dịch vụ mà chúng tôi có thể đem ra cho trên một cái bàn đàm phán mà để cho quý vị cảm thấy là mình có thể sử dụng được, để lại chúng ta làm cho những việc giao dịch nó trở nên tiện lợi hơn rồi an toàn hơn, hay là có nhiều khách hàng hơn bởi vì nó tiện lợi cho khách hàng. Và cái nữa là khi mà nó an toàn và tiện lợi như thế thì chúng tôi sẽ bảo đảm sẽ tránh được những rủi ro không cần thiết cho người dùng của mình. So that's what we are working on. That's the solution we are going to bring in. So what are the benefits to the merchants, small micro merchants? The benefit is that there is no terminal cost because today in Vietnam everybody has a smartphone. The benefit is that it is instant. So all that we need to do is download the app and we get the ability to start accepting card payment immediately. There is no transition time. And obviously, this would help the SMEs to give more choices to their customers. If they want to pay instead of cash by card, they can do that. Ở đây là chúng ta phân biệt giữa online và offline thì càng ngày nó càng tăng lên về cái số lượng, và Visa đang có một giải pháp để giúp cho cái trải nghiệm người dùng bằng cách là biến cái điện thoại của họ trở thành một cái đầu cuối để mà thanh toán. Thì bằng cách là download một cái app trên Android thì chúng tôi sẽ đưa cái lợi ích cho người dùng, bởi vì điện thoại rất là phổ biến tại Việt Nam và nó đồng thời rất là lập tức luôn, nó sẽ rất là tiết kiệm thời gian cũng như là chi phí cho người bán hàng, những người chấp nhận thanh toán. Thì thời gian của thanh toán nó cũng hạ xuống và SME có nhiều cái lựa chọn hơn, thay vì chỉ trả tiền mặt thì bây giờ có thêm trả bằng card nữa. So this solution can help them send an e-invoice to their customers over email, over chat, over SMS, and then the customer can click on that link and make digital payments. Và e-invoice của tôi là gì? Ở đây là một dịch vụ mà nó ngắn gọn, thì chúng tôi đã làm việc cung cấp ra là có thể gửi một cái đường link cho khách hàng thanh toán thông qua phương tiện là chat hoặc là trên tin nhắn điện thoại hoặc email, thì người ta sẽ click vào đó và thanh toán. So with that, I'm towards the back end of my presentation. If you need any more detail on any of the solutions that we have presented, or if you need more details about what Visa is doing with the SME segment, you can visit our site visa.com.vn, and it would be very relevant one-stop solution for all your queries. Và vì thời gian có giới hạn nên tôi sẽ tạm biệt quý vị ở đây, và nếu quý vị có câu hỏi nào cần thêm thì có thể lên trang web của chúng tôi có phiên bản tiếng Anh và tiếng Việt, cũng như là có câu hỏi nào trong phần hỏi đáp. Xin cảm ơn quý vị. Thank you. Thank you very much for the presentation. Làm trọng thì tôi là nghĩ là cái việc chi tiêu và thanh toán thẻ On the small ticket items, so whether it is going to a grocer, going to a barber, going to a salon, or taking a taxi earlier, we used to have that as a convenient mode, and it is very accessible. Everybody knows about cash, so there are no questions. So to that extent, that is something which has been ingrained.
However, COVID-19 is if of all the negatives that have come up, one of the benefits that have come up because of COVID-19 is that cashless payment has accelerated. So we are seeing that trend, and my friends have also, in their presentations talked about that. So one is the natural consumer behavior is moving towards cashless. So over a period of time, that movement has got accelerated. So that's one. People are more comfortable using digital payments, and I'm not talking about only cards. It could be wallets. It could be any digital mode of payment, account-to-account transfer. So people are getting more comfortable there. That's one. Second is in terms of how Visa is helping to accelerate that curve further. Security is a concern. You rightly pointed out all the first-time users of digital payment have that in their mind, that whether it would be secure, whether their card would be compromised, whether their account would be compromised. So Visa takes those concerns very seriously. We keep on evolving. Our network is one of the most secure network out there. We operate at 99.9% reliability because we cannot go down. So our customers are across the globe, right? So somebody is making payment to somebody else at every second of that we are talking, and we transfer billions, across the network. So the entire network is very, very secure. That's one. Second is from cardholder perspective, we bring in tokenization. So we don't transfer card numbers. Everything is encrypted. Everything is transferred in the form of tokens. We store that in the form of tokens. In addition to that, we keep on bringing in new features and new security measures. So we are going to introduce 3D Secure 2.0 in this market this year. So that's something which is going to further strengthen the security angle. So that is on the security concern. In addition to that, we also need to make people aware of the fact that they can make digital payments, and that's where our partnership with different enablers or merchant enablers come into picture. So we have partnered with Shopee, we have partnered with Now Food, on those platforms we help customers pay through their digital mode, which is Visa card, of course. So we are seeing more and more people doing those kind of payments on both the platforms. There is an uptick. For those people who have ordered cash on delivery, we are partnering with Tiki. So we are doing a pilot with them that at the time of delivery, if we could take a digital payment. So we call it payment on delivery. So that's a pilot that we are doing. So there are multiple touch points and multiple areas that we are working on. And at the end of the day, the end result and end goal is that we should be a cashless society. Thank you. Và tôi xin nói lại những điều mà ông vừa trình bày. Ở đây thì câu hỏi vừa rồi rất là hay, và do chúng ta có một xã hội xài tiền mặt là chính, cho nên người ta quen với cách dùng tiền mặt. Nhưng mà cái tỷ lệ thanh toán không tiền mặt đang tăng lên rất là nhiều. Tại Visa thì chúng tôi có những biện pháp cũng như là tăng cường cái sự nhận thức về cái thanh toán không tiền mặt, thanh toán điện tử, và nói chung là 4 cạnh vị thanh toán nói chung. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy rằng là ngoài những việc như là nhỏ như là đi cắt tóc hay đi hair salon hay là taxi gì đấy, thì trước giờ người ta vẫn quen trả tiền mặt thôi, bởi vì tiện lợi và ai biết tiền mặt không có sợ lừa đảo gì, cái tiền mặt đó là ai cũng thấy. Rồi khi chúng ta trong cái tình hình Covid-19 đó, thì mới chợt thấy rằng cái việc này nó trở nên là không cần thiết và cũng như là nguy hiểm. Cho nên bây giờ thôi chuyển qua chạy trả để thanh toán không tiền mặt, và do đó thanh toán tiền mặt nó tăng lên. Cái đó là một cái lợi của Covid-19 vừa rồi, không dám nói là cái lợi, nhưng mà nói rằng cái điểm mấu chốt để người ta thấy rằng cái thanh toán không tiền mặt nó càng ngày càng tốt hơn. Rồi cái hành vi của khách hàng là cái chuyện cái tiếp tôi muốn trình bày, đó là người ta cũng quen dần với thanh toán không tiền mặt, và do những cái hoạt động mà tăng tốc về cái mặt nhận thức thanh toán không tiền mặt của một phần là do chúng tôi cũng đề xuất. Do đó xã hội quen với thanh toán các hình thức điện tử khác, không hẳn là nói về thẻ mà chúng ta nói về thanh toán điện tử nói chung. Thì về thẻ nè, về thanh toán điện tử là rồi cổng thanh toán này, rồi các ví điện tử vân. Thì tại Visa chúng tôi có những chương trình là tăng tốc những hình thức này, và đặc biệt là có những cái liên quan tới câu hỏi người ta về chuyện an toàn an ninh của thẻ, thì chúng tôi luôn luôn đặt cái này lên hàng đầu, và khách hàng chúng tôi luôn được đảm bảo. Và bất cứ khi nào họ có nghi ngờ cái thẻ của mình bị cái gì thì họ sẽ báo cáo và chúng tôi sẽ xem xét chuyện đó rất là cẩn thận nghiêm túc.
và cái đó gọi là cái hệ thống toàn cầu của chúng tôi trên khắp thế giới. Tất cả khách hàng đều được hưởng cái dịch vụ này như nhau, và chúng tôi có một cái network, một cái hệ thống nó hàng tỷ giao dịch một ngày. Kế tiếp là cái hiệu quả là chúng tôi thực sự là không có giao dịch dựa trên cái số thẻ, mà chúng tôi sẽ mã hóa số thẻ thành một cái dạng tokenization, và do đó những cái hệ thống mà bảo mật mới như là 3D Secure, sử dụng là công nghệ 4.0 của chúng ta đang khiến cho việc này thành là rất an toàn, và để làm cho người ta hiểu rằng thanh toán không tiền mặt nó vừa có lợi và nó vừa an toàn như thế, thì nó sẽ định hình cả một cái nền kinh tế mới của chúng ta trên những cái platform. Chúng tôi làm việc với Shopee hay là Now trên những cái platform như vậy, thì đang hồi nãy anh nói về 81% đó, thì chúng tôi cũng có đề xuất với họ là Tiki, thì thay vì COD thì bây giờ có cái dạng là payment on delivery luôn, theo kiểu là thanh toán bằng thẻ trên lúc mà nhận hàng. Thì đó là những cái touch points, những cái điểm mà chạm tới khách hàng mà chúng tôi đang làm, và cho nên là cái này nó đã hướng tới mục tiêu là một xã hội không tiền mặt ngày càng phổ biến hơn. Cảm ơn quý vị. Cảm ơn anh. Và chúng ta hy vọng là chúng ta sẽ chuyển 81% COD thành 81%.